Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình. Dạo này thì trời mưa nè, se lạnh thì mình liền nghĩ ngay trong đầu một cái món vừa ấm bụng nha, lại vừa tốt cho sức khỏe nữa. Đó là món canh kim chi đậu phụ với lại nấm kim châm. Thì cái món này á vừa dành cho những ai mà ăn chay nè, lành mạnh nè, ăn mặn đều được luôn nha. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái món ăn này và mình sẽ bật mí những cái công thức bí mật của mình nha. Không để mọi người chờ lâu nữa, mình cùng bắt đầu thôi nhé. Nguyên liệu hôm nay của mình thì gồm có những cái nguyên liệu rất là đơn giản và rất là dễ kiếm luôn nha mọi người. Đó là nấm kim châm, đây, đậu phụ, một ít kim chi nha mọi người. Ngoài ra mình còn có những cái nguyên liệu để trang trí, đó là hành ngò, hành lá, ớt và hành tím. Ngoài ra mình còn có bắp cải. Mình thêm vào món canh kim chi này món bắp cải để cho nó có thể ngọt nước hơn. Mình còn có gia vị là dầu ăn, muối, đường và hạt nêm nữa. Bây giờ thì mình cùng bắt đầu sơ chế nguyên liệu thôi nha mọi người. Bây giờ đầu tiên mình sẽ cắt bắp cải trước nha mọi người. Mình sẽ sơ chế một ít nguyên liệu. Mình sẽ cắt đôi cái bắp cải này để cho nó vừa ăn á. Mọi người cắt từng lát sớ vừa thôi nha, đừng có quá mỏng, nhưng cũng đừng có quá dày nha mọi người. Sau khi mình cắt bắp cải xong thì mình cũng sẽ sơ chế luôn là nấm kim châm luôn. Mình mua về mình đã cắt bỏ cái phần gốc ở dưới rồi. Mọi người nhìn thấy thì cái phần gốc này mình đã cắt bỏ đi rồi nè. Khi mà mọi người lựa nấm kim châm á, mọi người nên để ý là đừng có lựa cái đầu cái nấm kim châm khi mọi người đụng vào á, nó có nhớp, nó nhớp nháp thì cái đó là nó không có ổn nha mọi người. Cái đó là nó đã bị hư rồi, cái đó ăn vào nó sẽ không tốt cho sức khỏe mình đâu. Mình nên lựa những cái nấm kim châm mọi người nhìn thấy khô ráo như vậy nè, và mình sẽ cắt bỏ cái gốc đi. Bây giờ á, thì mình sẽ tách ra, mình sẽ tách từng sớ như vậy của cái nấm kim châm ra nè. Đó, để khi mình ăn á, nó sẽ theo cái từng sớ như vậy chứ nó không có bị cục và nó sẽ không có bị dai. Sau khi tách xong thì bây giờ mình sẽ mang nấm kim châm đi ngâm muối nha mọi người. Đi ngâm muối để loại bỏ các tạp chất đi. Thì sau đó thì mình mới rửa lại sạch một lần nữa bằng nước lạnh thì nó mới sạch an toàn được nha mọi người. Mình sẽ ngâm kim châm với muối, ngâm trước để cho nó loại bỏ những cái tạp chất đi. Mọi người có thể thay bằng muối hột cũng được. Trong khi mà mình chờ kim châm ngâm như vậy nè thì mình sẽ tranh thủ mình rửa luôn bắp cải nha mọi người. Mình sẽ rửa tầm 2 tới 3 nước là được nha. Mọi người nhớ ngâm với muối á, xong mọi người rửa lại á, thì rửa sao cho kim châm nó không còn bị nhớt nữa nha mọi người. Rửa thêm một lần nữa, rửa thêm một lần bằng nước sạch nữa. Rửa mà mọi người thấy nấm kim châm nó không còn nhớt nữa, cũng không có dơ nữa. Đó, như vậy nè, nước trong như vậy nè, đó là sạch rồi nha. Về phần đậu hũ á, thì mọi người nhớ rửa sạch và cắt từng khúc vuông giống như vậy nha, giống như Trinh nè, cắt từng khúc vuông như vậy để khi mà mình bỏ vào nồi á, thì mình sẽ bỏ cuối cùng, bởi vì đậu hũ rất là dễ nát. Mình sẽ để vào cuối cùng, mình cắt từng khúc vuông như vậy nè, nó sẽ tạo cái nồi canh của mình nó đẹp hơn ha mọi người ha. Đây, mình như Trinh cắt, mọi người nhìn đây, đây là từng khúc vuông nha. Đầu tiên mình sẽ cho dầu vào chảo nha. Chờ dầu cho nó sôi lên một xíu nha mọi người. Mọi người phi hành cho nó vàng đều nha mọi người. Vàng đều để nó dậy cái mùi thơm lên.
cho vào nồi một ít kim chi nha. Đó, hồi nãy cái kim chi hồi nãy cắt lát hồi nãy á, mình xào mình đảo đều lên. Cái mùi kim chi nó bắt đầu nó dậy lên rồi nè, thơm. Mình đảo đều tay cho Trinh nha. Mọi người lưu ý nha, khi mà xào kim chi mọi người nhớ vặn lửa nhỏ giùm Trinh nha mọi người. Đừng có để quá lửa, mình đừng để lửa quá to như vậy thì kim chi nó sẽ dễ bị chua. Sau đó mình sẽ cho vào đây khoảng 1 đến 1,2 lít nước. Sau đó mình sẽ chờ nước nó sôi nha. Nếu mà mọi người thích ăn có nhiều đậm cái nước kim chi á, thì mọi người có thể đổ thêm nước kim chi vào để nó dậy mùi ở trong cái nồi canh kim chi của mình cũng được nha mọi người. Rồi bây giờ Trinh sẽ bật lửa to để chờ nước nó sôi lên. Thì bây giờ Trinh sẽ nêm trong đây một ít muối trước nha. Đây. Bởi vì trong kim chi nó cũng có độ mặn của nó rồi á, cho nên mọi người đừng bỏ quá nhiều muối nha mọi người. Một ít đường nè, để cho cái vị chua trong kim chi nó sẽ bị giảm xuống, nó sẽ hài hòa hơn. Một ít hạt nêm nha mọi người. Rồi sau đó Trinh sẽ đảo đều một xíu, chờ cho cái nước nó sôi lên thì Trinh mới bắt đầu cho những cái nguyên liệu khác vào nha mọi người. Rồi bây giờ mọi người thấy nè mọi người, nước đã sôi rồi nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ bỏ bắp cải vào nha. Mình sẽ cho bắp cải vào. Đó. Trời ơi, mới có chừng này thôi nè mọi người. Thấy cái màu không? Quá là đẹp mắt luôn. Chưa gì mà mình đã đói bụng rồi đó mọi người. Nhìn này thôi là mình đã đói bụng rồi nè. Trời ơi, quá là thơm luôn. Bây giờ mình chờ thêm một xíu nha mọi người. Chờ nó sôi để cho nó mềm cái bắp cải. Thì mình sẽ cho thêm nguyên liệu tiếp theo vào nha. Hồi nãy mình không có nêm cái vị kim chi á, cho nên mình cảm thấy kim chi hôm nay mình mua hơi bị nhạt, cho nên mình sẽ thêm một ít muối nha mọi người. Mọi người có thể gia giảm theo khẩu vị của gia đình mình nha. Bây giờ mình sẽ thêm một nửa muỗng muối nữa, để cho cái vị của cái nồi canh thêm đậm đà hơn. Cho nên là như vậy là cái nồi canh hôm nay của mình thì cho tổng cộng là 1 muỗng muối nha mọi người. Rồi bây giờ mình thấy là nồi canh của mình sôi rồi và bắp cải của mình cũng đã mềm rồi. Thì bây giờ mình sẽ cho nấm kim châm vào nha. Bây giờ mình sẽ chờ tầm 1 đến 2 phút nữa để cho cái nấm kim châm này nó mềm hơn. Thì mình sẽ cho nguyên liệu cuối cùng vào nha mọi người. Wow, Trinh thấy là nồi canh của mình đã sôi rồi nha mọi người. Kim châm đồ cũng chín hết rồi. Thì bây giờ nguyên liệu cuối cùng thì mình sẽ cho đậu hũ vào nha. Bởi vì là đậu hũ nó dễ nát, cho nên là mọi người lưu ý là phải để cuối cùng nha mọi người. Chứ bỏ vào quá sớm á thì nó sẽ bị vụn á, nó nát. Rồi Trinh sẽ cho đậu hũ vào. Nếu mà mọi người muốn thấm hơn á, mọi người lấy cái nước dùng á, mọi người rưới lên một xíu cho nó thấm vào cái đậu hũ. Đẹp mắt hơn mọi người ha. Quá là đẹp mắt luôn nè. Nhìn cái nồi canh hấp dẫn. Trinh sẽ điểm xuyến lên cho mình trong nồi canh này một ít ớt để cho nó dậy mùi, cho nó cay nồng hơn một xíu, cho nó ấm bụng. Ăn vào cái trời mùa đông này nè, trời mưa lạnh này nè, nó sẽ ấm bụng hơn ha. Trinh sẽ cho thêm một ít ớt. Mọi người có thể đảo nhẹ nha, đảo nhẹ để cho đậu hũ nó không bị nát nhưng mà nó vẫn có thể thấm vị hơn, đều hơn. Đảo những cái bắp cải nè, kim châm nó đọng ở dưới nè, rồi cho cái đậu hũ của mình nó thấm vị hơn á mọi người. Đảo nhẹ thôi nha mọi người. Bây giờ là mình đã thấy cái nồi canh của mình nó sôi rồi nè, nó chín rồi nè. Mình sẽ cho thêm một ít hành lá cũng như là hành ngò vào nữa nha. Đây mình cho thêm một ít hành lá nữa nha.
Nóng nha mọi người nha. Bây giờ thì mình sẽ múc ra chén và mình thưởng thức nha. Múc một ít đậu hũ nữa nè. Mình thích ăn đậu hũ lắm. Có cái vị cay cay nồng của ớt nha. Xong rồi thêm một chút mà chua chua nhẹ của kim chi á mọi người. Xong rồi một chút của bắp cải. Trời, nó quyện vào, nó rất là thơm. Nó rất là ngọt nước luôn. Mà nó không hề bị mặn nha mọi người. Trời ơi, cái này uống là ấm bụng lắm luôn á. Cái trời mà mưa như vậy nè. Bây giờ mình sẽ thử đậu hũ trước nha. Cái này mà mình ăn với cơm á mọi người, rất là bắt cơm luôn. Mà tôi nói nha, cái bà nào mà muốn mà cưa cà rút rồi đó mà trời se lạnh này nè, mình làm chén canh này nè qua đưa cho ảnh là ảnh đổ liền. Tin tôi, chắc chắn luôn. Quá luôn. Trời ơi, ăn tới đâu là ấm bụng tới đó nha mọi người. Cái trời mưa lạnh này nè, mình công nhận luôn á, trời mưa se lạnh như vậy mà có một cái chén kim chi này nè, mình ăn rất là ấm bụng mà ngon nha. Rất là tốt nữa. Cái canh kim chi này nè, nó vừa tốt cho sức khỏe nè, rồi ấm bụng vào mấy cái trời lạnh như vậy nè. Rất là ok nha. Bà nào á mà thử thành công cái công thức này rồi á, comment bên dưới phần bình luận cho tôi biết nha. Ok, chúc mọi người thành công.